2招足够了。多少？天补三显变，琉璃变。 Vân Lam Tông, toàn bộ tông môn nghe lệnh, bất cứ kẻ nào xâm phạm nơi này đều lấy mạng, một tên không tha. Tiếng quát Vân Sơn vừa dứt, ở phía dưới, đông đảo trưởng lão Vân Lam Tông đã liền lao lên phía trước bao vây đám người Tiêu Viêm ở bên trong. Chứng kiến đám người kia hành động, Hải Ba Đông lạnh giọng quát, đừng cho bọn họ kết trận, động thủ. Dứt lời, ông liền lao về phía trước. Theo sau Hải Ba Đông, cường giả như mưa cũng lập tức phóng tới. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi, một cuộc va chạm kịch liệt liền xảy ra. Nhất thời, ở giữa không trung, từng cỗ kình phong bùng nổ như sấm sét, làm nơi đây rung động, từng đoàn năng lượng cứ thế ầm ầm bạo phát. Có thể nói, chiến đấu giữa những cường giả là hết sức quyết liệt, mỗi lần va chạm, bọn họ đều làm nơi đây như sáng bừng. Ở tại vị trí trung tâm, Tiêu Viêm cùng Vân Sơn nhìn tình thế bên ngoài đang hỗn loạn, hai người rốt cuộc cũng động thân. Đấu khí trong cơ thể bùng nổ, cầm huyền trọng xích, Tiêu Viêm chỉ thẳng mặt Vân Sơn quát: "Vân Sơn lão cẩu, đền mạng cho Tiêu gia ta." "Được, vậy thì đến đây đi, để cho bản tông chủ nhìn xem đến tột cùng là ngươi dựa vào cái gì mà dám trở về lần nữa." Dứt lời, hai đạo thân ảnh như tia chớp đã liền lao thẳng về phía đối phương, giao chiến cực kỳ quyết liệt. Trong không trung, huyền trọng xích cùng thủ trảo của Vân Sơn liên tục va chạm, làm không gian nơi đây như chấn động. Thậm chí, một đòn đánh ra, hai người còn cắt rời một quả núi. Thế nhưng cho dù là như vậy, cuộc chiến vẫn chưa dừng lại. Thân thể khẽ động, hai người đã lần thứ hai lao tới người đối phương, tiến hành công kích. Trong không trung, từng đoàn năng lượng ầm ầm bạo phát. Vừa đánh, thanh âm Vân Sơn vừa vang lên quát: "Tốc độ của ngươi rất nhanh, thế nhưng nó chỉ có tác dụng đối với đấu hỏa mà thôi." "Thật ư? Vậy thế này thì sao?" Dứt lời, hai cánh sau lưng Tiêu Viêm đã liền biến thành màu tím, đồng thời tốc độ cũng trở nên cực kỳ biến ảo. Trên không trung, những đạo tàn ảnh như tia chớp cứ thế lao về phía Vân Sơn công kích, khiến hắn ta hoa mắt chóng mặt. Lúc này, trước tốc độ kinh người của Tiêu Viêm, Vân Sơn như đứng hình, ánh mắt có chút sợ hãi. Thế thế, Tiêu Viêm đắc ý quát: "Vân Sơn lão cẩu, bây giờ người còn dám nói là vô dụng sao?" Dứt lời, trên tay Tiêu Viêm, huyền trọng xích đã liền bổ xuống. Lúc này, Vân Sơn phải chống đỡ hết sức vất vả. Và rốt cuộc, sau một hồi giao chiến, trong tay Tiêu Viêm, một chiêu bát cực băng đã liền đánh ra. Trúng một đòn này, Vân Sơn liền bị chấn bay xuống dưới. Lảo đảo một chút, hắn ta mới có thể đứng vững được thân hình. Ngay lập tức, thanh âm đã vang vọng lên quát: "Tiểu tử, từ khi ta tiến vào đấu tông, ngươi là người duy nhất lưu lại quyền ấn trên người ta. Hôm nay, bản tông chủ sẽ cho ngươi thấy cái gì mới gọi là cường giả đấu tông chân chính." Dứt lời, một cỗ uy áp cuồng mãnh trên người Vân Sơn cũng liền bạo phát, làm Tiêu Viêm nét mặt biến đổi nhanh chóng. Không dám chủ quan, trong tay Tiêu Viêm, thanh huyền trọng xích một lần nữa bạo dũng ra năng lượng cuồng bạo. Lúc này đây, không gian như vặn vẹo, toàn bộ đã bị bao trùm bởi một màu xanh huyền bí, năng lượng cũng không ngừng chảy xuôi vào huyền trọng xích. Còn ở phía đối diện, sau một hồi ngưng tụ, bất ngờ trong tay Vân Sơn, thủ ấn liền ngưng tụ lại, một chiêu đại bi phong tê thủ đã liền đánh thẳng về phía trước. Thấy vậy, Tiêu Viêm gầm lên hét lớn, cầm chặt huyền trọng xích trong tay, một đòn diễm phân phệ lặng xích cũng liền tung ra. Trong khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ ầm ầm nhất thời bạo phát đã làm nơi đây rung động kịch liệt. Khi kình khí bắn ra, nó liền khiến mọi người như đứng hình. Cũng bởi vậy, trận chiến cũng bị đình trệ trong giây lát. Phải mất một hồi lâu, kình khí mới tiêu tan. Thế nhưng, từ trong khói bụi, Tiêu Viêm đã lại một lần nữa lao tới công kích tiếp. Thấy vậy, Vân Sơn cũng liền tránh né. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, ở phía sau Tiêu Viêm, thân ảnh Dược lão bất ngờ xuất hiện. Ngưng tụ năng lượng, một quyền tung ra, Dược lão đã liền chấm bay Vân Sơn xuống dưới, khiến hắn ta trực tiếp thổ huyết. Lúc này, sắc mặt Vân Sơn rất khó coi, còn Vân Vận, ánh mắt nàng rất lo lắng, dường như nàng đang sợ một điều gì đó. Tuy nhiên, trái với đám người Vân Lam Tông, Hải Ba Đông thấy Dược lão ra tay lại rất vui mừng, bởi vì có ông, trận chiến này bọn họ sẽ có lợi thế lớn. Còn Vân Sơn, ngay khi thân hình ổn định lại, hắn ta liền cười nhẹ nói: "Năm đó thì ra là ngươi đã trợ giúp tên tiểu tử kia. Đệ tử của ta sao có thể để cho người khi dễ, chỉ là một tên đấu tông, nếu là năm đó, bản tôn chỉ cần nói một câu, Vân Lam Tông sẽ xóa sổ ngay lập tức. Chỉ là một khối linh hồn thể cũng dám kiêu ngạo, người đã dám hiện thân, vậy thì hôm nay các ngươi đều ở lại đây đi." "Bằng vào khả năng của ngươi." "Tất nhiên là không, người này hắn ta đã chở ngươi khá lâu rồi." Dứt lời, ở phía xa, một tiếng cười kỳ dị đã liền vang lên. Theo đó, một đoàn hắc vụ cũng liền từ từ xuất hiện, lấy nó làm trung tâm, một thân ảnh đặc trưng của đám người hồn điện hiện ra. Nhìn người vừa xuất hiện, sắc mặt Tiêu Viêm cùng Dược lão cũng liền trở nên nghiêm trọng, bởi vì họ biết người vừa xuất hiện này thực lực không kém. Lúc này, tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn vào vụ hộ pháp, ngay cả Hải Ba Đông, ông cũng chỉ đoán ra được phần nào mà thôi.
Còn bóng đen của vụ hộ pháp ở giữa không trung, thanh âm đã liềm vang lên nói: Dược Trần, thật không ngờ người lại tự mình tìm đến cửa. Năm đó, các người trợ giúp Hàn Phong hạ độc thủ với ta, ân oán này cũng nên kết thúc rồi. Dứt lời, ánh mắt Dược lão cũng liền hiện lên sát ý, nhắc nhở Tiêu Viêm phải cẩn thận. Chỉ trong tích tắc, Dược lão đã liền lao thẳng thân hình về phía vụ hộ pháp và cùng hắn ta giao chiến. Nhất thời, một cuộc chiến giữa đấu tông cường giả có thực lực vô cùng mạnh mẽ cũng liền bạo phát. Ở giữa không trung, trong tay Dược lão, một hư ảnh cây huyền trọng xích cũng liền xuất hiện. Còn vụ hộ pháp, những sợi xích trong tay hắn cũng liền xuất ra, phóng thẳng về phía Dược lão. Có thể nói, cuộc chiến là vô cùng căng thẳng. Mỗi lần hai người va chạm, đất đá nơi này lại bị sát chiêu làm cho nổ tung. Thế nhưng, cho dù vụ hộ pháp rất mạnh, hắn ta cũng không thể chiến thắng. Bởi vậy, hắn ta liền nhắc Vân Sơn mau kết liễu Tiêu Viêm. Và tất nhiên, Vân Sơn cũng hiểu lời vụ hộ pháp, nhanh chóng ngưng tụ lực lượng, một cỗ đấu khí màu xanh đã liền bắn thẳng về phía trời cao. Chỉ trong tích tắc, nó đã liền ngưng tụ thành một thanh trường kiếm màu xanh dài, không ngừng bành trướng ở giữa không trung. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cũng liền hành động, hai tay kết thành thủ ấn, Tiêu Viêm làm ra động tác vô cùng kỳ dị. Nương theo đó, ở bên trong cơ thể anh ấy, luồng ánh sáng vàng rực rỡ rất nhanh đã hội tụ lại một điểm, từng ký tự cũng liền sáng lên. Nhất thời, ở giữa không trung, một cái thủ ấn màu xanh biếc cũng liền thành hình, từng luồng năng lượng mạnh mẽ bạo phát. Và rốt cuộc, sau một hồi ngưng tụ, theo bàn tay Vân Sơn khẽ động, một đòn phong sắt yên cương đã liền đánh ra. Từ trên trời cao, một cây cự kiếm khổng lồ đã liền bổ xuống. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ động thân, trên tay anh ấy, thủ ấn cũng liền đánh thẳng về phía trước. Trong khoảnh khắc một chiêu khai sơn ấn đánh vào trường kiếm, một tiếng nổ vang rung trời bạo phát, không ít người bị năng lượng quét qua ngã xuống. Cho dù là những cường giả, họ cũng có chút không chịu được. Cũng vì vậy, phải mất rất lâu, cỗ năng lượng kia mới dần tiêu tán. Cuối cùng, khi kình khí tan đi, thân ảnh Tiêu Viêm cùng Vân Sơn mới từ từ hiện ra. Lúc này, ánh mắt Vân Sơn đã trở nên âm độc. Ngay lập tức, cầm trường kiếm trong tay, hắn ta đã liền lao về phía Tiêu Viêm và bắt đầu công kích vô cùng quyết liệt. Thế vậy, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm đã phải cấp tốc chạy đi. Trong không trung, Vân Sơn liên tục công kích, còn Tiêu Viêm, anh ấy cứ thế tránh né. Ở gần đó, sau một hồi chiến đấu quyết liệt, vụ hộ pháp cuối cùng cũng liều mạng. Từ trên người hắn, sát chiêu đánh ra đã liền lao thẳng về phía Dược lão. Đáp lại, Dược lão cũng liền thi triển ra công pháp cực kỳ quỷ dị đối chiến. Lúc này, hai người không ai hơn ai, cuộc chiến là hết sức căng thẳng. Còn Tiêu Viêm, sau một hồi bị tên kia liên tục công kích, anh ấy đã suy yếu, dừng lại lấy ra một viên đan dược ăn vào, Tiêu Viêm lại tiếp tục cuộc chiến. Thế nhưng, tình thế lúc này đã trở nên rất khó cho Tiêu Viêm, bởi vậy anh ấy đã quyết định sẽ liều mạng. Nghĩ là làm, trên tay Tiêu Viêm, ba loại dị hỏa chỉ trong tích tắc đã ngay lập tức xuất hiện, sau đó hợp lại làm một. Và rất nhanh, chỉ trong tích tắc một đóa hỏa liêm với ba màu rực rỡ đã nhẹ nhàng trôi nổi. Cầm nó trong tay, ánh mắt Tiêu Viêm tràn đầy sát ý. Cuối cùng, mang theo thanh âm lạnh lùng, Tiêu Viêm gằn giọng quát lớn nói: Ân oán 3 năm trước, hôm nay kết thúc tại đây đi. Đi đi, Phật nộ hỏa liên. Dứt lời, đóa hỏa liên trên tay Tiêu Viêm đã liền bay về phía trước. Thế vậy, Vân Sơn kinh hoàng, ánh mắt ngập tràn sợ hãi. Cuối cùng, trong khoảnh khắc hỏa liên va chạm vào luồng lốc xoáy, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, tất cả như bị xóa nhòa bởi luồng ánh sáng chói mắt. Lúc này, tất cả đều bị chấn bay lùi lại. Sau đó, cẩn thận quan sát, mọi người nhìn thấy từ trong luồng kình khí, hai bóng dáng cũng liền rơi xuống mặt đất. Đến đây thì hết tập 57/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.